Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ về chiếc xe ở trên màn hình của các bạn. Đó là một cái dòng xe mà theo mình thấy hiện nay thì đây là cái dòng xe thực dụng nhất, nhiều công dụng nhất, giá rẻ nhất, đa năng nhất. Và nó thật sự là có những cái rất là ưu việt và hoàn toàn phù hợp với tất cả các bạn chúng ta đang sống ở thành phố hay là nông thôn, thành thị. Đây là chiếc xe mình nghĩ rằng chiếc xe dành cho tất cả mọi người. Và hãy xem mình phân tích về chiếc xe này. Cái chiếc xe này thì nó dùng công năng chính của nó là anh thấy cái chị áo hồng này, thì cái chiếc xe này dùng để chở hàng, nó rất đa năng. Cực kỳ đa năng luôn. Đấy, có hai vợ chồng đi chiếc xe này thì hoàn toàn là quá hợp lý luôn. Đó. Đấy, có 2 chỗ ngồi nhá. Đó, dùng để chở hàng cho các cái cửa hàng về thực phẩm như là Diệu Anh Food hay Happy Pop Shop. Mình có thể chở rau, chở thịt, chở điện máy rồi rất nhiều thứ luôn. Và kích thước của nó cũng chỉ xem với những chiếc xe như là Mazda kia thôi, và nó còn hợp lý hơn. Chắc các bạn một câu hỏi đặt ra là rất nhiều người băn khoăn khi mà chúng ta mua một chiếc xe mà có thể phục vụ cả việc mà chở người và chở hàng. Thì theo mình hiện nay ở trên thị trường đang có xuất hiện ở Việt Nam có dòng xe gọi là dòng xe pick up bán tải. Thực ra pick up là cái dòng xe khác, ở đây mình còn gọi là con xe van, mình vẫn gọi chung thường là xe pick up. Với một chiếc xe pick up mà ở trên video các bạn đang xem thì mình không rõ là con này là con Kenbo hay là cái con hình như là con là Taco Towner của con này Taco Towner thì phải. Ngoài Taco Towner thì chúng ta có rất nhiều dòng như là Dongben X30 bây giờ đổi thành Cedarway rồi, hay là Kenbo, hay là TMT K05M của Dongfeng chẳng hạn. Thì theo mình nghĩ rằng nếu mọi người có một nhu cầu lái một chiếc xe mà chúng ta vừa chở người vừa chở hàng, và đặc biệt là không bị cấm giờ như là xe tải. Tại vì theo một cái thông tư mới của năm 2020 thì cũng có rất nhiều mọi người thắc mắc là cái chiếc xe mình đang trên video này thì nó là xe tải hay là xe con. Thì theo thông tư mới tháng 7 năm 2020 thì theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải thì những chiếc xe mà dùng để chở hàng dưới 950 kg thì sẽ được coi là xe con. Còn với những chiếc xe mà có khối lượng khối lượng chuyên chở ấy trên 950 kg thì sẽ coi là xe tải. Ví dụ như là cái chiếc xe các bạn đang xem đây thì mình cũng không rõ thông số của nó như nào. Nhưng mà hiện nay thì dòng xe van đang có là hai loại. Thứ nhất là van 2 chỗ
hoặc là van 5 chỗ. Theo mình thấy ở trên video các bạn đang xem này thì con này sẽ là một con van 5 chỗ. Tại vì sao? Tại vì nó sẽ có là 2 cửa như kia. Đó. Có 2 cửa như kia. Đó. Chúng ta sẽ có là 2 cửa ở ghế lái này và một cửa lùa, và sẽ có một cửa ở sau đít nữa là cửa hậu đấy. Cái chị áo hỏi chị sẽ mở cái cửa hậu kìa. Đó. Và theo như là cái xe mình đang quan sát thì cái xe này là xe chở hàng cho bên thực phẩm, như là cho Diệu Anh Food kìa, hay là cho Pop Shop. Xe này sẽ chở rau sao. Thì sẽ có 2 dòng là dòng 2 chỗ và 5 chỗ. Nếu anh em chuyên về chở hàng thì chúng ta có thể mua dòng 2 chỗ. 2 chỗ thì cái khối lượng mà chở hàng nó sẽ nhiều hơn đấy. Ví dụ như chị Áo Hồng thì chị đương giao hàng và cái quán của Diệu Anh Food kìa, chở thực phẩm kìa. Đấy, anh em so sánh nhá, một chiếc xe van bán tải thì nó cũng không to hơn là mấy so với cái chiếc Morning Hatchback đi kìa. Kia là một con con kia là con i10 chứ. Đấy, nó cũng chỉ xem cỡ với con i10 kia thôi. Đó, nó chỉ ngang với cỡ con i10. Nhưng mà với cái con dòng van như này thì nó sẽ có đa năng hơn rất nhiều. Thứ nhất là chúng ta vừa có thể chở người. Nếu mà chở người thì các bạn có thể lựa chọn các dòng xe 5 chỗ. Con này thì không, nếu mà dòng 2 chỗ thì nó vẫn sẽ có cửa lùa anh em nhé. 2 chỗ hay 5 chỗ thì vẫn có cửa lùa. Nó chỉ khác là về cái hàng ghế ở trên xe thôi. Con này như là van 2 chỗ thì sao phải chưa rõ đấy. Ở đây mình khá là xa, mình đang quan sát thôi. Về kiểu mình có thể nếu mà chở người thì anh em nên chọn dòng van 5 chỗ. Và xe này thì nó vẫn sẽ có một cái cốp đằng sau, thì nó sẽ rơi vào khoảng là bao nhiêu nhỉ? Khoảng từ 5 tạ cho đến là khoảng 950 kg từ khối lượng chuyên chở của nó. Đó. Đây là cái dòng xe mà ở các thành phố như Hà Nội, Hồ Chí Minh, Hải Phòng rất là ưa chuộng. Tại vì có thể chạy giờ cấm và không bị cấm như là chiếc xe tải. Đó. Mà nó cũng rất là đa năng luôn, dùng chở người chở hàng. Đấy, như cái chị Hồng, chị đang đi giao hàng cho bên một cái cửa hàng này. Và đây các anh em chứng kiến này, chúng ta đang ở khu chung cư nhá. Đó, rất nhiều dòng xe. Thường là mọi người chung cư sẽ chọn cái dòng xe là hatchback, dòng xe nhỏ nhỏ như cái con màu, cái con này là con Spark này. Đó, hoặc là Morning như đây, hay là những con i10 đấy kia, có con Morning kìa. Đó, con Morning như này. Đó, hay là những dòng sedan như kia. Nhưng mà theo mình nghĩ thì nếu chọn cái dòng xe bán tải pick up như này thì nó cũng có lợi thế rất lớn về kích thước, thì nó cũng chỉ ngang như những con i10 kia kìa. Đó, mà mình có thể chở hàng, cái cốp của nó tận chở được nửa tạ, thì những con hatchback như con i10 hay là con Morning thì làm sao mà có thể chở hàng như này. Dòng này nó chuyên để chở hàng, nhưng mà nó vẫn có thể chở người được, tại vì nó vẫn có 5 chỗ. Về cái chỗ ngồi thì nó y chang như con i10 kia, không khác một tí gì cả. Mà cái dòng này thì nó lại cơ động hơn, có thể chở hàng được. Mà giá thì nó đang là dòng rẻ nhất trên thị trường. Mình khẳng định luôn với các bạn, dòng xe này đang là rẻ nhất trên thị trường. Nó chỉ cao hơn xe tải một chút, cao hơn giá xe tải một chút, nhưng mà nó lại rẻ hơn những dòng hatchback hạng A như là Morning i10 hay là VinFast Fadin chẳng hạn. Và cái dòng xe này thì mình nhìn thấy của nó cũng rất là đẹp chứ, có phải đấy đâu, cũng có 4 bánh này. Những cái dòng xe này chúng ta vẫn có trợ lực tay lái bằng điện, cửa kính lên xuống kính bằng điện luôn. Nhưng mà theo mình nhớ là một số cái dòng xe cửa sau, cái cửa lùa kia, chúng ta sẽ lên kính bằng cách quay tay nhé, nó không có lên kính bằng điện. Lên kính bằng điện chúng ta chỉ có ở bên ghế lái và bên ghế phụ thôi. Và xe này thì nó cũng nhìn nó cũng khá là trường, dài khoảng 4 mét, chiều cao là chúng ta sẽ cao khoảng 1m6. Đó, chiều rộng chiều ngang của xe là khoảng là cũng phải tầm 1m5. Đó, chiếc xe rất cơ động. Và chiếc xe này thì chúng ta sẽ có chiếc xe biển D nhé, một chiếc xe biển D và không bị cấm giờ chạy trong phố. Tuy nhiên anh em lưu ý, những cái dòng xe bán tải như này thì nó hiện nay đang có cái khối lượng chuyên chở của nó thì sẽ rất là khác nhau. Nếu mà dòng 2 chỗ thì nó khối lượng chuyên chở nó khoảng từ 950 trở xuống. Và nếu anh em chọn dòng pick up bán tải van 2 chỗ 950 thì chúng ta chỉ được chạy những cái giờ không cấm.
Những giờ không cấm là những cái giờ mà cao điểm. Ví dụ như là từ sáng này, từ 7 giờ đến 9 giờ. Đó. Tối là bắt đầu từ 16 giờ đến 18 giờ là chúng ta những cái dòng xe mà khối lượng chuyên chở là 950 là chúng ta sẽ không chạy được. Tuy nhiên thì rất nhiều các hãng như Suzuki Sucox, Plinvan thế thì họ đã hoán cải những dòng xe của họ xuống là ví dụ như là Suzuki Sucox đi, mình gọi là Sucox đi, thì nó hoán cải xuống bây giờ chúng ta chỉ còn là khoảng 580 kg chuyên chở xuống còn 495 kg gì đấy, và hoàn toàn chúng ta có thể chạy được giờ cấm. Hay những cái chiếc xe như này như dòng của Kenbo thì đã hạ tải xuống là 495 kg, hay là Đông Ben thì nó có mã là Đông Ben Cedarway X30 chỉ còn là 490 kg thôi. Chúng ta vẫn có thể chạy 24/24, kể cả áp dụng với những phố mà nó có những cái biển cấm xe tải hay là xe chuyên chở hàng có khối lượng trên 5 tạ chẳng hạn, thì những xe này hoàn toàn phù hợp. Đó. Và trong video ngày hôm nay thì mình cũng chia sẻ anh em về cái chiếc xe này thôi. Một chiếc xe rất đáng để mua nếu mà các bạn đang sống ở những cái chung cư như này. Chạy chung cư như này nha, mình thấy có một cái đặc điểm bất cập là những hầm của xe chúng ta không có chỗ đỗ chẳng hạn, thì mọi người thường hay đỗ xe lung tung như này. Đấy, đỗ ở các slot free như này, hoặc đỗ trên vỉa hè như này, hoặc là đỗ ở những cái bãi như kia chẳng hạn. Đó, anh em thấy không, đỗ là vạ vật hết ở các cái chỗ cổng kìa. Đó, thì cái chiếc xe này giá rẻ như này và nó cũng rất là gọn gàng thì hoàn toàn phù hợp mình có thể mua. Đó. Tại vì cái dòng xe này nó cũng chỉ cao 1,5 m thôi, nên anh em đi xuống hầm gửi xe thì nó cũng rất là phù hợp. Nếu mà anh em đi mũ dòng cao như là Transit hay là những cái dòng của Ford thì nó cao trên 2 m thì đi xuống hầm rất là khó, tại vì hầm gửi xe nó sẽ giới hạn kích thước là tối thiểu. Cái chiếc xe rất là hợp lý luôn để mua ở cái thời điểm này, giá rẻ. Con này thì giá thì nó đang rơi vào khoảng tầm, nếu mà con của Taco Towner này thì nó cũng rơi vào khoảng tầm 290 triệu. Anh em có thể lựa chọn các dòng giá rẻ của như là Kenbo, Đông Ben. Đông Ben bây giờ nó bỏ rồi, nó gọi là Cedarway, hay là xe của TMT K05S chẳng hạn. K05S là 5 chỗ đấy. Đó, Sucox 290 triệu rồi. Đó, cái dòng xe rất rẻ, rất cơ động, mình có thể dùng được. Đấy là cái tư vấn nên mua xe gì. Nếu anh em có trong tay túi tiền là khoảng 200 triệu, đây là xe mới luôn. Xe rẻ nhất đang thị trường là Kenbo 192 triệu thôi. 192 triệu là dòng 2 chỗ. Còn nếu mà dòng 5 chỗ như này thì mình có thể là mua cái con 5 chỗ 225 triệu chẳng hạn. Đó, đăng ký đăng kiểm lăn bánh thì nó khoảng tầm 250 quay đầu nhá. Xe này khoảng 250 quay đầu. Đó, rất ngon. Đấy, hai chiếc xe lách nhau ở trong một cái đường rất là nhỏ. Đó, những cái sự mình gọi là gì nhỉ, cái sự nhỏ gọn của chiếc xe van là cũng là ưu thế rất lớn luôn. Nó hoàn toàn có thể lách ra những cái cự rất nhỏ như này.